Bất kỳ ai khi đã dừng chân tại Đà Nẵng đều không khỏi ngỡ ngàng vì vùng đất và con người nơi đây. Với sự trù phú của không gian xung quanh, của vùng đất mang đậm sự chân chất và ấm áp tình người, nét lôi cuốn của bờ biển xanh trải dài, cây cầu quay bắc ngang dòng sông Hàn thơ mộng giữa thành phố trẻ. Đây được xem là một trong những nơi nghỉ mát lý tưởng nhất khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Với Đà Nẵng, chúng tôi luôn muốn sống và cống hiến cho mảnh đất đầy nắng đầy gió này. Tìm kiếm và lựa chọn, chúng tôi khởi nguồn hoài bão của mình tại nơi đây. Chúng tôi gọi là The Summit. Với quy mô 3.800 m², The Summit đang dần được hoàn thiện với 3 mục tiêu: đem lại một chất lượng sống vượt trội cho người dân nơi đây, xây dựng công trình với chất lượng cao nhất mà Đà Nẵng từng có, và cuối cùng là mang lại giá trị sinh lợi lớn cho người sở hữu hoặc đầu tư dài hạn. Chúng tôi đã bỏ ra rất nhiều công sức hợp tác chặt chẽ với các kiến trúc sư và nhà tư vấn chuyên nghiệp đến từ Singapore, cùng hoàn thiện một sản phẩm độc đáo phù hợp với cuộc sống ở Đà Nẵng. Một môi trường sống với chuỗi các trang thiết bị cùng tiện nghi cao cấp, một không gian sống xanh, đơn giản nhưng hiện đại, trang nhã và đầy lịch lãm. Hướng tầm mắt ra xa là chiếc cầu Thuận Phước vững chãi, cùng dãy núi Sơn Trà huyền bí. Dòng sông Hàn thơ mộng đẹp lung linh. Một hệ thống giao thông thuận lợi song hành cùng với sự phát triển của thành phố, một sự đổi thay to lớn đang dần hiện hữu trong lòng thành phố trẻ đầy năng động này. Tương lai không xa, The Summit hứa hẹn sẽ là mảnh đất sống lý tưởng cho những người chủ sở hữu với sự xuất hiện của khu phức hợp, khu thương mại, khu nghỉ dưỡng cao cấp, và đặc biệt là khu du lịch sinh thái gần biển. Đến với The Summit, đến với không gian lý tưởng cho cuộc sống tương lai, với sự kết hợp hài hòa giữa phong cách hiện đại nhưng đầy tao nhã và thanh lịch, sẽ là điểm nhấn khác biệt cho căn hộ cao cấp này. Một sự sắp xếp tinh tế giữa không gian sống hài hòa cùng với môi trường tự nhiên xung quanh. Khu sân chơi rộng có cảnh quan đẹp với bãi cỏ xanh mướt. Khu vực bếp nướng ngoài trời cho các party cuối tuần. Cùng với sân chơi dành riêng cho trẻ em. Và hơn hết là hệ thống đài phun nước giúp điều hòa không khí trong lành tại không gian sống lý tưởng này. Hệ thống bể bơi 25 m với khu vực phơi nắng giúp bạn tận hưởng trọn vẹn những giờ phút thư giãn. Bể bơi dung tích nhỏ cho trẻ em. Phòng tập đa năng được trang bị đầy đủ tiện ích sẽ hỗ trợ bạn trong vấn đề rèn luyện sức khỏe. Một phòng game hiện đại với đa dạng các hình thức vui chơi cho bạn lựa chọn. Nằm ở khuôn viên phía đông là bãi đậu xe với hệ thống mái che chất lượng cao. Chuỗi các khu thương mại và mua sắm sẽ là nơi dừng chân của bạn vào những ngày cuối tuần. The Summit được thiết kế đặc biệt với sảnh tiếp đón ngay tại tầng trệt. Cùng với dịch vụ đón tiếp trọn vẹn tại sảnh, hứa hẹn sẽ mang lại một cảm giác hoàn toàn mới như đang nghỉ dưỡng tại các khu resort 5 sao. Từ ngoài vào trong, hệ thống tiền sảnh cao 12 m được thiết kế sang trọng và hiện đại với bộ phận tiếp tân thân thiện và nhiệt tình. Không gian nhà ở tại The Summit mang đến cho bạn 3 sự lựa chọn: nhà ở 1 phòng, 2 phòng, 3 phòng và penthouse.
Tất cả đều được trang bị đầy đủ các tiện nghi cần thiết, nhập khẩu 100% từ Singapore. Các thiết kế căn hộ theo hướng không gian mở sẽ luôn mang đến cho bạn cảm giác thoải mái và cân bằng. Hệ thống căn hộ 2 phòng bao gồm chuỗi các không gian tiện ích phù hợp cho những gia đình nhỏ. Sky Garden, khu vực được thiết kế dành cho những giờ thư giãn, đọc sách, nghe nhạc. Khu vực phòng khách nhỏ gọn với trang thiết bị nhập 100% từ Singapore. Phòng bếp tiện nghi với 2 khu vực chế biến thực phẩm sống và chín riêng biệt. Hơn thế nữa, bạn có thể tận hưởng những giờ phút vui vẻ cùng gia đình tại khu vực phòng ăn ấm cúng. Hệ thống 2 phòng ngủ nhỏ cho trẻ em và cha mẹ nằm ở khu vực riêng có thể xem là không gian nghỉ ngơi đích thực, mang đến cho bạn cảm giác thư giãn, dễ chịu sau một ngày làm việc vất vả. 2 toilet nhỏ gọn với trang thiết bị hiện đại, thoáng mát, sạch sẽ. Hệ thống căn hộ 3 phòng có diện tích rộng rãi hơn với phòng khách, phòng bếp, 3 phòng ngủ, phòng vệ sinh, khu vực sân trời và sảnh ban công. Penthouse được xây dựng theo phong cách hoàn toàn khác. Lối kiến trúc 2 tầng sẽ tạo ra một không gian sống thoáng đãng hơn cho gia đình bạn. Tầng 1 bao gồm phòng khách, bếp, 2 phòng ngủ và sảnh ban công. Tầng 2 sẽ là chuỗi 3 phòng sinh hoạt liên tiếp và khu vực sân trời. Đa dạng trong phong cách sống, hòa quyện với sự đơn giản hiện đại nhưng thanh lịch, sang trọng. Hướng đến cuộc sống nghỉ ngơi đích thực là lý do để bạn lựa chọn chúng tôi. The Summit, tự hào là khu căn hộ cao cấp hàng đầu tại miền Trung.